trong câu lạc bộ đờn ca tài tử Trung tâm Văn hóa huyện Long Thành xin được gửi đến ban tổ chức, hội đồng tư vấn và toàn thể các đơn vị bạn lời chúc sức khỏe và lời chào quý trọng nhất. Kính thưa quý vị, nhằm hưởng ứng phong trào về nguồn, bảo tồn và phát huy nền văn hóa âm nhạc dân tộc cả nước nói chung và của địa phương chúng tôi nói riêng, ngày hôm nay, câu lạc bộ đờn ca tài tử chúng tôi rất hân hạnh được ban tổ chức mời về đây để tham dự liên hoan đờn ca tài tử Nam Bộ lần thứ 6 năm 2013 do Trung tâm Văn hóa tỉnh Đồng Nai tổ chức. Đây là dịp để chúng tôi trao dồi, giao lưu và học hỏi, rèn luyện thêm kỹ năng nghệ thuật biểu diễn của mình. Thành phần ban nhạc của chúng tôi đêm nay gồm có Minh Tuấn, đờn kiềm, Lê Dũng đờn guitar, Tư Danh đờn cò và Kim Nhạn đờn tranh. Để mở đầu, xin mời chúng ta cùng nghe bài cổ bản vắng, bài ca mang tựa đề Chúng ta trên đường Hồ Chí Minh, sáng tác của anh Liệt. Đây là tác phẩm từ biên của thành viên câu lạc bộ chúng tôi. Và tiết mục này chúng ta sẽ cùng thưởng thức qua giọng hát của Trường Độ và Thanh Sơn. Giữa biển đông sương dần bốn phương mờ mịt, trời cao đông lòng biển không cần, sóng mênh mông cuồng nổ gió gào, con tàu sừng sừng ước ngàn khơi bất chấp phong ba hiểm quả vượt qua tại mắt kẻ thù. Đáng chi bùa khắp nơi những con tàu cộng số cộng tên, vượt đại dương mang theo sứ mạng, chiến vũ khí từ bắc vào nam để đánh đổi quân thù. Những con tàu thách đố bão dòng, những con người phơi gian chán mạnh vượt đường biên Hồ Chí Minh, với niềm tin ta thiết hai miền đã bị ngăn cách từ lâu. Sông bến hải hòa chung máu lệ, cầu hiền lương đôi bờ lý hận, xó xa mây nhiệm dầu, quê hương chìm trong lửa loạn, khắp nơi quang cảnh tàn thương, giặc thù ra tay hủy diệt biết bao mất mát hy sinh, hận thù chồng những con tàu sẽ dọc biển đông mở đường giải phóng quê hương, mặc cho kẻ thù dân địa giống thiên là chung quyết tâm cắt đứt đường huyết mạch, ta vẫn nối liền thân thể bất nam chắc tròn vẹn bọn lời thề. Những con người vẫn qua núi ngăn sông, lòng
Tiếp theo chương trình là bài Liên Xuân Đạo, bài ca mang tựa đề Quê Hương, sáng tác của anh Liệt. Bài ca này sẽ do Lệ Chiến trình bày. Chương trình được liên tục với bài giọng cổ nhịp 32.
Bài ca mang tựa đề Đêm Thăng Long, nghe bài giọng cổ sáng tác của Phạm Văn Phúc. Bài ca này sẽ do Thái Hùng trình bày. Chợt nghe tiếng hát ai cất cao lời giọng cô, ôi cung điệu ngọt ngào gợi nhớ đất phương Nam. Tiếng ca mơ màng bay trong
sắc son mến yêu muôn đời đời ba đình ngắt ngay niềm vui ta nói chào thu đang ngời gương mặt mới đẹp quá thu đô trong đêm hội ba đình một thoáng phương nam gửi tình nơi xứ bắc bài vọng cổ ngọt ngào về với đất Thăng Long ơi cô đêm lòng nhớ thương. Chương trình được liên tục với 16 câu long đăng. Bài ca mang tựa đề Ngày Dỗ Tri Ân, sáng tác của anh Liệt do Ninh Phùng trình bày. Thank you.
trời chiều thu. Có người thương binh thương nhớ đến bạn bè xưa, anh mang cây đàn đã cũ tìm đến nghĩa ta. Ngắm ngồi nước nở ai quán nghĩ nôn, sự vàng
Sau cùng là tiết mục hòa tấu bài Phú Lục 3 lớp 1, 2 và 4 do toàn ban trình bày. Vừa rồi đã kết thúc chương trình tham dự liên hoan của chúng tôi. Xin phép được kính chào tạm biệt và xin chúc liên hoan thành công tốt đẹp.